Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách móc chiếc túi đựng điện thoại có chiều rộng là 14, chiều dài là 18, phần đáy sẽ là 5 cm. Đây là những nguyên liệu mình dành cho túi. Len sợi dệt 2mm, mình sẽ dùng 3 màu. Canvas ô vuông lỗ to. Kim móc thì mình dùng kim móc 2.5. Vải dùng để may lót. Con đê, ở đây mình dùng con đê 1.8. Dây xích thì 1m3. Chỉ đen dùng để may lót. Kim khâu lót và kim khâu len. Ghim dùng để định hình canvas. Chúng ta sẽ tiến hành cắt canvas nhé. Chúng ta sẽ đếm lên 28 ô cho phần thân trước, 8 ô cho phần đáy và 28 ô cho phần thân sau. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Chúng ta sẽ đánh dấu ở đây. Chúng ta đếm lên 8 ô. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Đánh dấu ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ đếm qua chiều rộng. Chiều rộng sẽ là 30 ô. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Bây giờ chúng ta sẽ đánh dấu phần đáy để chúng ta cắt phần đáy nhé. Chúng ta sẽ đếm từ ngoài vào 6 ô. 2, 4, 6. Đánh dấu ở đây. 2, 4, 6. Chúng ta sẽ bỏ một ô. Cắt bỏ một ô. Từ ngoài đếm vào chúng ta sẽ cắt bỏ 2 ô. Ở bên đây cũng sẽ cắt bỏ một ô. Chúng ta sẽ cắt cái phần này nhé. Chúng ta sẽ ráp canvas lại nhé. Chúng ta sẽ bẻ phần đáy lên. Xong rồi chúng ta sẽ bẻ hai phần bên hông lại. Chúng ta sẽ chồng lên 2 ô. Như thế này nhé. Chúng ta chồng lên 2 ô.
dùng ghim ghim lại. Chúng ta sẽ định hình canvas lại. Bây giờ chúng ta sẽ móc nhé. Chúng ta tạo nút thắt. Chúng ta sẽ móc phần viền trước, đâm vào đây. Kéo nút thắt và tạo lên. Chúng ta móc một bính. Đâm vào ngay cái ô chúng ta vừa kéo nút thắt lên. Kéo lên. Đâm vào ô kế tiếp. Chúng ta kéo lên. Chúng ta sẽ có 3 vòng len. Chúng ta kéo len và 3 vòng len này. Tiếp tục, chúng ta sẽ đâm vào ngay cái ô này. Chúng ta kéo lên. Đâm vào ô kế tiếp. Kéo lên. Kéo lên và 3 vòng len. Đâm vào ô này, kéo lên. Đâm vào ô kế tiếp. Kéo lên. Kéo lên và 3 vòng len. Chúng ta sẽ móc tương tự như móc mũi giảm. Các bạn cứ móc như vậy cho đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Sau khi đã móc xong phần viền, chúng ta sẽ kéo lên một đoạn như thế này. Chúng ta sẽ đâm vào chân móc đầu tiên. Chúng ta kéo cái mối len qua. Kéo qua. Chúng ta sẽ đâm vào đây. Ngay cái ô này. Chúng ta kéo lên. Đâm vào ô phía trên. Kéo lên. Đâm qua phía bên trái phần phía dưới. Kéo lên. Đâm vào ô phía trên. Chúng ta kéo lên. Kéo lên qua 2 vòng len. Đâm vào ô phía trên. Kéo lên. Đâm vào ô bên trái phía dưới. Kéo lên. Đâm vào ô phía trên phía bên trái. Chúng ta kéo lên qua 2 vòng len này. Các bạn cứ móc tương tự như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này.
Sau khi đã móc xong được một vòng, chúng ta sẽ kéo len lên. Chúng ta sẽ đâm vào cái ô phía trên này. Chúng ta sẽ kéo cái mối len này xuống. Chúng ta đâm vào ô bên phải phía dưới, kéo len lên. Chúng ta sẽ tiếp tục móc như cái hàng thứ hai mình đã hướng dẫn. Các bạn sẽ móc thêm 2 hàng nữa, tính luôn phần viền sẽ là 4 hàng. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau khi đã móc được hàng thứ 4. Hàng thứ 5 này, chúng ta sẽ móc lên 3 mũi màu xanh đen. Chúng ta sẽ dùng một màu len khác để nối vào. Ở đây thì mình dùng màu xám xi măng. Chúng ta sẽ tạo nút thắt, kéo độ dài vừa phải. Chúng ta sẽ dùng kim kéo cái sợi len màu xám này lên. Chúng ta sẽ dùng tay giữ hai cái màu len này lại nhé. Giữ cả hai sợi luôn nhé các bạn. Chúng ta đâm xuống đây. Chúng ta sẽ kéo sợi len màu xanh đen lên. Chúng ta sẽ có 2 vòng len 2 màu. Đâm vào ô này. Kéo sợi len màu xám lên, kéo qua 2 vòng len. Chúng ta sẽ móc thêm một mũi màu xám nữa nhé. Bây giờ chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh đen vào. Chúng ta sẽ móc tiếp 6 mũi màu xanh đen. Mũi thứ nhất. Chúng ta sẽ kẹp sợi len màu xám này vào canvas. Dùng ghim kẹp sợi len với canvas lại. Để khi chúng ta móc, chúng ta sẽ móc luôn sợi len màu xám này. Chúng ta sẽ móc thêm 5 mũi màu xanh nữa. Sau khi đã móc xong 6 mũi màu xanh đen, ở chân móc thứ 7 này, chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào. Kéo sợi len màu xám lên, đâm vào ô bên này. Kéo sợi len màu xanh đen lên, đâm vào đây. Kéo sợi len màu xám qua 2 vòng len này. Chúng ta móc tiếp một mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ dùng sợi len màu xanh đen, chúng ta nối vào. Móc tiếp 6 mũi màu xanh đen. Dùng ghim kẹp sợi len màu xám này vào. Sau đó chúng ta sẽ móc.
Sau khi đã móc xong 6 mũi màu xanh đen, chúng ta tiếp tục nối sợi len màu xám này vào, móc nửa mũi màu xám và nửa mũi màu xanh. Móc lên một mũi màu xám, nối sợi len màu xanh đen vào. Chúng ta sẽ kẹp sợi len màu xám vào canvas. Tiếp tục chúng ta móc lên 6 mũi màu xanh đen. Các bạn cứ móc như vậy, chúng ta sẽ móc 6 mũi màu xanh đen, xong chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào chân móc thứ 7. Chúng ta móc nửa mũi màu xanh và nửa mũi màu xám, xong móc một mũi màu xám và tiếp tục móc 6 mũi màu xanh đen. Chúng ta cứ lặp lại cho đến hết vòng. Sau khi đã móc xong hàng thứ 5, tiếp tục hàng thứ 6 này, chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi màu xanh đen. Ở chân mũi thứ 3 này, chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào. Kéo sợi len màu xám lên. Đâm vào đây, kéo sợi len màu xanh lên. Chúng ta đâm xuống đây, kéo len màu xám qua 2 vòng len này. Chúng ta sẽ móc thêm 3 mũi màu xám nữa. Chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh vào. Dùng ghim sợi len màu xám này vào. Móc lên 4 mũi màu xanh đen. Ở chân móc thứ 5 này, chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào, móc nửa mũi màu xám và nửa mũi màu xanh. Móc tiếp 3 mũi màu xám. Chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh đen vào. Dùng ghim sợi len màu xám vào. Móc tiếp vào đây 4 mũi màu xanh đen. Ở chân mũi thứ 5 này, chúng ta cũng sẽ nối sợi len màu xám vào, móc nửa mũi màu xám và nửa mũi màu xanh. Sau đó móc lên 3 mũi màu xám và tiếp tục móc lên 4 mũi màu xanh đen. Rồi chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào, chúng ta sẽ lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Và để tạo cho độ xéo của hình tam giác, nên khi phần đầu vào tam giác, chúng ta sẽ móc nửa mũi này nửa mũi kia, còn phần cuối tam giác thì chúng ta sẽ móc hoàn chỉnh một mũi. Các bạn cứ áp dụng công thức đó và móc chiếc túi này nhé.
Sau khi đã móc xong hàng thứ 6, ở hàng thứ 7 này thì chúng ta sẽ móc vào đây một mũi màu xanh đen. Ở mũi thứ 2, chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào. Móc nửa mũi màu xám và nửa mũi màu xanh. Sau đó chúng ta sẽ móc lên thêm 5 mũi màu xám nữa. Chúng ta dùng kẹp sợi len màu xanh vào để móc luôn nhé. Sau khi đã móc xong 5 mũi màu xám, chúng ta sẽ nối len màu xanh đen vào. Chúng ta móc 2 mũi màu xanh đen. Ở chân mũi thứ 3 thì chúng ta sẽ nối sợi len màu xám vào. Móc nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh. Móc tiếp 5 mũi màu xám và sau đó chúng ta sẽ đổi len, móc vào 2 mũi màu xanh đen. Chúng ta cứ lặp đi lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi. Sau khi đã kết thúc hàng thứ 7, ở hàng thứ 8 này thì chúng ta sẽ móc khác đi một chút. Ở mũi đầu tiên này, thông thường chúng ta sẽ đâm vào cái ô này. Chúng ta kéo sợi len lên. Bây giờ chúng ta sẽ đâm vào cái ô phía dưới của sợi len này. Chúng ta kéo sợi len lên. Chúng ta sẽ để nó ở đây. Chúng ta sẽ đâm vào ngay cái ô vuông này. Kéo sợi len màu xám lên. Chúng ta sẽ đâm vào ô phía trên, kéo sợi len màu xám lên. Sau đó chúng ta sẽ đâm vào cái mũi màu xanh đen này. Chúng ta sẽ đâm vào ô phía trên này. Chúng ta sẽ kéo sợi len màu xám lên. Chúng ta sẽ kéo sợi len màu xám qua 2 vòng len này. Chúng ta sẽ dùng ghim sợi len màu xanh đen vào canvas để móc. Chúng ta sẽ móc lên 7 mũi màu xám.
Sau khi đã móc xong 7 mũi màu xám này, ở chân móc kế tiếp, chúng ta sẽ đâm vào đây, kéo sợi len màu xám lên, đâm vào đây, kéo sợi len màu xanh đen lên. Chúng ta đâm vào ô phía trên, kéo sợi len màu xám lên, kéo qua 2 vòng len này. Và chúng ta sẽ tiếp tục móc lên 7 mũi màu xám. Các bạn cứ móc như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này nhé. Sau khi đã móc xong hàng thứ 8, ở hàng thứ 9 và hàng thứ 10, chúng ta sẽ móc vào đây 2 hàng màu xám. Chúng ta sẽ cắt sợi len màu xanh đen này ra. Các bạn cứ móc thêm 2 hàng màu xám. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau khi đã móc xong 2 hàng màu xám này. Sau khi kết thúc hàng thứ 10, hàng thứ 11 này, chúng ta sẽ móc vào đây 3 mũi màu xám. Ở chân móc thứ 4, chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh dương vào. Chúng ta sẽ tạo nút thắt. Kéo sợi len màu xanh dương lên và móc vào đây nửa mũi màu xanh dương, nửa mũi màu xám.
móc thêm một mũi màu xanh dương. Sau đó chúng ta sẽ đổi len. Chúng ta sẽ lấy sợi len màu xám lên. Kéo sợi len màu xám lên. Chúng ta sẽ kẹp sợi len màu xanh vào canvas để chúng ta móc. Chúng ta sẽ móc lên 6 mũi màu xám. Sau khi đã móc xong 6 mũi màu xám, ở chân mũi thứ 7 này, chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh dương vào. Móc nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Móc tiếp một mũi màu xanh. Sau đó, chúng ta sẽ móc lên thêm 6 mũi màu xám. Và ở chân mũi thứ 7, chúng ta sẽ móc nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Và lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Sau khi kết thúc hàng thứ 11, ở hàng thứ 12 này, chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi màu xám. Ở mũi thứ 3, chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh vào. Chúng ta móc nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Sau đó móc thêm 3 mũi màu xanh. Sau đó nối sợi len màu xám vào. Móc vào đây 4 mũi màu xám. Ở mũi thứ 5, chúng ta cũng sẽ nối sợi len màu xanh vào, móc nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Chúng ta sẽ lặp đi lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này nhé.
Sau khi kết thúc hàng thứ 12, ở hàng thứ 13 này chúng ta sẽ móc vào đây một mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh lên. Chúng ta sẽ móc vào đây nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Móc tiếp 6 mũi màu xanh. Chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi màu xám. Mũi thứ 3, móc vào đây nửa mũi màu xanh, nửa mũi màu xám. Móc tiếp lên 6 mũi màu xanh. Các bạn cứ móc như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Sau khi kết thúc hàng thứ 13, lên hàng thứ 14, chúng ta sẽ đâm vào đây, kéo sợi len màu xám xuống. Đâm vào ô phía dưới, kéo sợi len màu xám lên. Chúng ta đâm vào đây, kéo sợi len màu xanh lên. Đâm vào ô phía trên, kéo sợi len màu xanh lên. Sau đó chúng ta sẽ lấy sợi len màu xám này, kéo sợi len màu xanh lên qua 2 vòng len này. Dùng ghim kẹp sợi len màu xám vào. Móc tiếp 7 mũi màu xanh. Sau khi đã móc xong 7 mũi màu xanh, ở mũi kế tiếp chúng ta sẽ kéo sợi len màu xanh lên, đâm vào đây, kéo sợi len màu xám lên, đâm vào đây, kéo sợi len màu xanh qua 2 vòng len này. Dùng ghim kẹp sợi len màu xám vào.
Sau đó, chúng ta sẽ móc tiếp 7 mũi màu xanh. Chúng ta sẽ móc lặp đi lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Ở hàng thứ 15 này, chúng ta sẽ móc mỗi một màu xanh, chúng ta sẽ không đổi len. Các bạn cứ móc như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau khi đã móc xong hàng 15 này. Sau khi kết thúc hàng thứ 15, hàng thứ 16 chúng ta sẽ móc mũi đầu tiên là mũi màu xám. Vì vậy chúng ta sẽ móc vào ô thứ hai là một mũi màu xanh. Chúng ta sẽ không kéo sợi len màu xanh lên, mà chúng ta sẽ kéo sợi len màu xám lên. Chúng ta móc mũi đầu tiên. Chúng ta sẽ đâm vào đây, kéo mó len màu xanh vừa rồi lên. Chúng ta sẽ móc tiếp vào đây 6 mũi màu xanh. Ở mũi kế tiếp, chúng ta sẽ nối sợi len màu xám lên, móc vào đây nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh.
Sau đó, chúng ta sẽ móc tiếp vào đây một mũi màu xám. Chúng ta sẽ lấy xà len màu xanh lên, móc tiếp vào đây 6 mũi màu xanh. Sau khi đã móc xong 6 mũi màu xanh, chúng ta sẽ lấy xà len màu xám lên và móc vào đó nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh, móc lên tiếp một mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại móc 6 mũi màu xanh. Các bạn cứ móc như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Ở chân móc cuối này, chúng ta sẽ móc vào đây nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh để kết thúc hàng thứ 16. Ở hàng thứ 17 này, chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ móc 4 mũi màu xanh. Ở chân móc kế tiếp, chúng ta sẽ móc nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh. Sau đó chúng ta sẽ móc thêm 3 mũi màu xám. Chúng ta sẽ lấy xà len màu xanh lên, móc vào đây 4 mũi màu xanh. Mũi tiếp theo, chúng ta sẽ móc nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh. Chúng ta móc thêm 3 mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ móc thêm 4 mũi màu xanh. Chúng ta sẽ lặp đi lặp lại như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi.
Ở hàng thứ 18 này, chúng ta sẽ móc vào đây 3 mũi màu xám. Sau đó chúng ta sẽ nối sợi len màu xanh vào. Chúng ta sẽ móc vào 2 mũi màu xanh. Mũi kế tiếp, chúng ta sẽ móc nửa mũi màu xám, nửa mũi màu xanh. Móc tiếp vào đây 5 mũi màu xám. Chúng ta sẽ lấy sợi len màu xanh lên, móc vào đây 2 mũi màu xanh. Mũi kế tiếp, chúng ta sẽ móc vào đây nửa mũi màu xám và nửa mũi màu xanh. Chúng ta sẽ móc thêm 5 mũi màu xám. Các bạn cứ móc như vậy cho đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Sau khi kết thúc hàng thứ 18, lên hàng thứ 19, chúng ta sẽ móc vào đây 4 mũi màu xám. Ở mũi thứ 5 này, chúng ta sẽ kéo sợi len màu xám lên, đâm vào đây, kéo sợi len màu xanh lên. Chúng ta sẽ kéo sợi len màu xám vào 2 vòng len này. Chúng ta móc tiếp 7 mũi màu xám.
Sau khi móc xong 7 mũi màu xám, chúng ta sẽ đâm vào đây, kéo sợi len màu xám lên, đâm vào ô bên trái phía dưới, kéo sợi len màu xanh lên, chúng ta đâm vào ô phía trên, kéo sợi len màu xám qua. Các bạn cứ móc như vậy đến hết vòng tròn của chiếc túi này. Hàng thứ 20 này, chúng ta sẽ móc một hàng màu xám, chúng ta sẽ không đổi len. Ở phần phía dưới của túi, các bạn cứ móc đối xứng với phần phía trên mình đã hướng dẫn. Để bắt đầu móc cho phần đáy, chúng ta sẽ kéo sợi len lên. Chúng ta sẽ đâm vào đây, kéo sợi len qua. Vì chúng ta sẽ bắt đầu từ phần gốc này cho phần đáy. Kéo sợi len xuống, đâm kim vào ô vuông này, kéo mối len lên.